một tàu ngầm hạt nhân mang mã hiệu 409 của quân đội Trung Quốc vừa được báo cáo đang hoạt động ở vùng biển này. Ngay sau đó, cũng là tàu ngầm hạt nhân mã hiệu 409 nhưng lại tìm thấy đang hoạt động ở vùng biển khác. Vì sao lại có sự kỳ lạ này? Tất cả là nhờ chiêu bài thuật ẩn thân mà Trung Quốc đang dùng với đội quân tàu ngầm của mình. Thực hư và cách thức hoạt động của thuật ẩn thân này ra sao? Liệu với nước cờ này, Trung Quốc sẽ giành lợi thế trên đấu trường biển? Trong lúc đó, người hàng xóm vùng biên giới luôn trực chờ bùng nổ chiến sự với Trung Quốc, cũng tích cực trong cuộc chạy đua vũ trang, công nghệ quân sự. Thế nhưng, nếu Bắc Kinh đang tập trung vào đấu trường biển, thì New Delhi vừa hé lộ kế hoạch chạy đua với Trung Quốc trên mặt trận không gian. Điều gì đã khiến Ấn Độ tụt hậu từng ấy năm ở lĩnh vực này? Nhắc tới câu chuyện giữa Trung Quốc và Đài Loan, nhiều ngày qua, từng phi đội chiến cơ Trung Quốc quân thảo trên vùng trời Đài Loan với số lượng kỷ lục. Thế nhưng, hòn đảo vẫn không có dấu hiệu lùi bước. Thay vào đó, nhân ngày được Đài Loan chọn là ngày độc lập, lãnh đạo Thái Anh Văn đã tiết lộ dự án khí tài có thể tấn công sâu vào Trung Quốc. Đó là gì? Đứng trước những sự ủng hộ quốc tế với hòn đảo, Đại sứ quán Trung Quốc vừa lên tiếng chỉ trích cựu Thủ tướng Úc vì bài phát biểu tại Đài Loan. Trở lại với cuộc thương chiến Mỹ-Trung, Trung Quốc đang gây sức ép để Mỹ hủy bỏ thuế quan. Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới, Taliban từ chối hợp tác với Mỹ chống lại các nhóm cực đoan. Ông Trump nói Nga, Trung hưởng lợi từ lượng khí tài Mỹ bỏ lại ở Afghanistan. Ngoại trưởng Iran, mọi đàm phán quay lại, JCPOA đều liên quan đến lệnh trừng phạt từ Mỹ. Mỹ lên án cuộc không kích của Houthi nhằm vào sân bay của Saudi Arabia. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 11 tháng 10 ngay sau đây. Trong một tuần trước, cả thế giới được dịp chấn động với những màn phô diễn không lực của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA. Từ cuộc dàn quân kỷ lục trên vùng trời Đài Loan cho đến cả buổi triển lãm khí tài hàng không hoành tráng Air Show China 2021 vào những ngày cuối tháng 9 tại thành phố Chu Hải thuộc tỉnh Quảng Đông Trung Quốc. Hàng loạt máy bay hiện đại có trong biên chế không quân Trung Quốc như máy bay tiêm kích tàng hình J-20, máy bay gây nhiễu radar thế hệ mới J-16D, máy bay vận tải Y-20, máy bay cảnh báo sớm KJ-500, máy bay không người lái WZ-7 cũng đều có cơ hội khoe mình trước công chúng thế giới. Thế nhưng, đó chỉ là một phần trong cuộc đua khí tài của đại lục. Cuộc so găng trên biển cả cũng là một đấu trường mà Trung Quốc dành rất nhiều tâm huyết. Theo báo cáo mới công bố gần đây, cũng như theo các nhà phân tích quân sự, Trung Quốc không chỉ sửa đổi và nâng cấp các tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo chạy bằng năng lượng hạt nhân SSBM để tăng khả năng tàng hình và giảm tiếng ồn, mà còn nâng cấp thuật ẩn thân để che giấu số hiệu của tàu ngầm. Báo cáo được đồng tác giả bởi Eric Genevel, tác giả bách khoa toàn thư về tàu ngầm của Pháp, và Richard Stein, một cựu kỹ thuật viên tàu ngầm của Hải quân Hoa Kỳ. Điều có khả năng khiến cho Hoa Kỳ lo ngại đó là hiện tại, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA đã phát triển hai loại SSBM, đó là Thai 092 và Thai 094, với phiên bản nâng cấp được cho là có thể bắn tên lửa đạn đạo với tầm bắn hơn 10.000 km, có khả năng tấn công vào đất liền Hoa Kỳ. Một báo cáo và các nhà phân tích cho biết, việc thiết kế lại sẽ làm cho tàu ngầm hoạt động lén lút hơn, yên tĩnh hơn và có thể ẩn số hiệu, nhận dạng để gây nhầm lẫn cho người quan sát. Cụ thể hơn về cách mà một chiếc tàu ngầm Trung Quốc ẩn thân, đó là Trung Quốc đã cố gắng tạo ra sự mơ hồ về số lượng tàu ngầm mà Trung Quốc đang sở hữu, cũng như có thiết kế thân tàu trùng lập để gây ra sự nhầm lẫn. Nếu một điệp viên quan sát một chiếc tàu ngầm số hiệu 490 ở vùng biển này, họ sẽ không nghĩ rằng có một chiếc 490 khác lại đang tuần tra ở một vùng biển khác. Báo cáo cho biết, Hải quân PLA hiện đang in mã 490 làm cờ hiệu trên 4 thân tàu SSBM Thai 094 của họ. Ngoài ra, một số thân tàu hạt nhân của nước này đã bị dỡ bỏ kể từ khi chiếc tàu đầu tiên hạ thủy vào năm 1970, nhưng Trung Quốc không công bố bao nhiêu chiếc đã được ngừng hoạt động cho đến nay. Báo cáo cho biết thêm, thuật ẩn thân kiểu này cũng đang được nhiều quốc gia sử dụng. Bên cạnh đó, ngoài việc che giấu mã hiệu thân tàu, Trung Quốc thậm chí còn giả mạo ảnh để che giấu các chi tiết nhận dạng của họ, khiến các nhà quan sát khó đếm số lượng SSBM thực của Hải quân PLA. Các thủ đoạn đánh lừa tương tự đã được ghi nhận từ thời Trung Quốc dùng SSBM Thai 092 thế hệ cũ. Thời điểm đó, Bắc Kinh chính thức công bố chỉ có một chiếc với số hiệu thân tàu là 406. Tuy nhiên, ít nhất 2 tàu ngầm Thai 092 với các kích thước và thiết kế thân tàu khác nhau được phát hiện có chung số hiệu thân tàu 406. Theo South China Morning Post, Trung Quốc từng sở hữu 4 chiếc Thai 092 có số hiệu thân tàu là 406. Tuy nhiên, theo Lu Lixi, cựu giảng viên Học viện Hải quân ở Cao Hùng ở Đài Loan cho biết, việc sử dụng số hiệu thân tàu giả hoặc thậm chí che giấu số hiệu này chỉ nhằm mục đích gây nhầm lẫn cho kẻ thù, nhưng chiêu thức này sẽ trở nên vô nghĩa trong các trận hải chiến vì thân tàu sẽ biến mất khi tàu lặn xuống vùng nước sâu. Trong lúc Trung Quốc đang bận chạy đua khí tài trên không và trên biển, thì Ấn Độ, người láng giềng luôn âm ỉ mối bất hòa với Trung Quốc ở vùng biên giới, lại đang chạy đua một đấu trường đặc biệt hơn, đó là đấu trường không gian. Nguồn tin mới nhất cho biết, Ấn Độ một mặt duy trì hợp tác các dự án không gian với bộ tứ kim cương Quad, liên minh đại kình địch của Trung Quốc do Mỹ dẫn đầu,
Mặt khác, Ấn Độ đang dần tách biệt các dự án không gian quân sự và dân sự theo kế hoạch riêng của mình. Theo lịch trình được thông báo từ những ngày trước, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi sẽ ra mắt Hiệp hội Không gian Ấn Độ, một nhóm các công ty không gian và vệ tinh. Vào hôm nay ngày 11 tháng 10 tại New Delhi, Hiệp hội nhằm mục đích làm cho ngành công nghiệp vũ trụ tư nhân phát triển mạnh mẽ, vốn bị giới hạn trong việc trở thành nhà cung cấp cho riêng của Tổ chức Nghiên cứu Không gian Ấn Độ ISRO. Vào tháng 9, một tài liệu do ISRO công bố đã đề cập rằng chính phủ kỳ vọng ngành công nghiệp vũ trụ tư nhân sẽ đóng góp cho đất nước theo cách mà SpaceX, Blue Origin, Virgin Galactic và Arianespace làm ở các quốc gia khác nhau trong lĩnh vực khoa học vũ trụ. Tổ chức Nghiên cứu Không gian Ấn Độ ISRO do nhà nước tài trợ đã đặt mục tiêu tăng gấp 4 lần thị phần từ 2% trong nền kinh tế vũ trụ toàn cầu trị giá 360 tỷ đô la lên 9% tổng thị phần vào năm 2030. New Space India Limited, gọi tắt là NSIL, công ty vũ trụ thương mại mà ISRO thành lập, đã được giao nhiệm vụ sản xuất các phương tiện phóng, tạo tiền đề cho phép các công ty vũ trụ tư nhân chế tạo tên lửa nặng nhất của đất nước. Bên cạnh đó, thúc đẩy khu vực tư nhân sẽ cho phép ISRO tập trung vào lĩnh vực chính của mình, tức là nghiên cứu và phát triển, xem xét nhu cầu của lực lượng vũ trang Ấn Độ để đóng góp nhiều hơn trong lĩnh vực quân sự. Tháng trước, người đứng đầu lực lượng không quân Ấn Độ, IAF, Virekram Chauhari cho biết, trong trường hợp không có chương trình không gian quân sự độc lập, quân đội nước này phụ thuộc vào chương trình không gian dân sự của ISRO trong quá khứ. IAF thừa nhận rằng hiện tại, các lực lượng vũ trang không có khả năng bản địa để quan sát, theo dõi và xác định các đối tượng bất hợp tác ở ngoài không gian. Điều này hạn chế khả năng phòng thủ ngoài không gian và hạn chế khả năng đối phó với vệ tinh nước thù địch. Một điều khiến quân đội Ấn Độ lo ngại đó là bản thân Trung Quốc vốn đã phát triển trên đấu trường không gian với hệ thống sát thủ vệ tinh ASAT được chứng minh. Thậm chí, PLA đã sử dụng lực lượng tên lửa chuyên dụng kể từ năm 2015. Thậm chí, sách trắng về chiến lược quân sự 2015 của Trung Quốc rõ ràng đã nêu rõ các kế hoạch chống lại các mối đe dọa ngoài không gian bằng cách tạo ra các đơn vị đặc biệt thuộc PLA kết hợp các khả năng tác chiến điện tử, không gian và mạng vào một dịch vụ duy nhất. Theo Aditya Parekh, nhà phân tích nghiên cứu tại Viện Takshashila, việc Ấn Độ bị tụt hậu trong cuộc đua không gian là do những chiến lược thiếu quan sát trong lịch sử cũng như nguồn ngân sách eo hẹp. Tuy vậy, ông Parekh cho rằng Ấn Độ vốn sẵn có những nhân tài khoa học và quyết tâm để làm chủ chặng đua này vào cung đường nước rút. Theo Sputnik News, ngân sách hàng năm của Ấn Độ dành cho lĩnh vực ngoài vũ trụ tính đến tháng 3 năm 2021 là khoảng 1.864 tỷ đô la, trong khi ngân sách cho các dự án không gian của Trung Quốc là khoảng 10 tỷ đô la vào năm 2020. Phía NASA của Mỹ đã đề xuất khoản ngân sách khoảng 25,2 tỷ đô la cho năm nay. Trong bối cảnh tốc độ gia tăng sức mạnh không gian của Trung Quốc và nỗ lực của Mỹ nhằm nâng cao năng lực của mình, Ấn Độ vẫn chưa thành lập cơ quan vũ trụ quốc phòng mà chính phủ đã công bố cách đây vài năm. Ngày hôm qua, ngày 10 tháng 10, kỷ niệm 110 năm cách mạng Tân Hợi, cũng là dịp được Đài Loan chọn làm ngày độc lập. Giữa lúc căng thẳng với Trung Quốc đã bùng nổ, trở thành một ngọn lửa lớn trong những ngày qua, lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã nhân dịp đặc biệt này để tuyên bố đanh thép về ý chí chiến đấu của mình. Trước hết, bà Thái cho rằng bà hy vọng có thể xoa dịu căng thẳng trên eo biển Đài Loan và lưu ý Đài Loan sẽ không hành động hấp tấp. Thế nhưng, tuyệt đối không được ảo tưởng rằng người dân Đài Loan sẽ cúi đầu trước áp lực, bà Thái nhấn mạnh liền sau đó. Lãnh đạo hòn đảo cũng khẳng định Đài Loan sẽ tiếp tục tăng cường phòng thủ của mình để đảm bảo không ai có thể buộc hòn đảo này chấp nhận con đường mà Trung Quốc đã vạch ra. Vì bà Thái cho rằng con đường mà Trung Quốc đã vạch ra không mang lại một lối sống tự do và dân chủ cho Đài Loan, cũng như chủ quyền cho 23 triệu người dân trên hòn đảo. Không dừng lại ở lời nói suông, nhân dịp ngày độc lập của Đài Loan, một cuộc diễu hành phô trương sức mạnh vũ trang với các máy bay chiến đấu hét vang tiếng động cơ trên bầu trời, cùng các thiết giáp chở theo bệ phóng tên lửa và loạt các khí tài khác. Theo tiết lộ từ lãnh đạo Đài Loan, chính quyền hòn đảo đang giám sát chương trình hiện đại hóa quân đội để tăng cường khả năng phòng thủ và răn đe, bao gồm việc chế tạo tàu ngầm và tên lửa tầm xa có thể tấn công sâu vào Trung Quốc. Bà Thái Anh Văn cảnh báo rằng tình hình của Đài Loan phức tạp và liên tục hơn bất kỳ thời điểm nào trong 72 năm qua, và sự hiện diện quân sự thường xuyên của Trung Quốc trong vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh của hòn đảo lẫn an toàn hàng không. Đáng chú ý, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào hôm thứ Bảy ngày 9 tháng 10 đã nhấn mạnh sẽ thực hiện hóa việc thống nhất Đài Loan trong hòa bình và không đề cập trực tiếp đến những lần phô trương vũ lực trong những ngày qua. Trong bài phát biểu hôm qua, bà Thái cũng lặp lại lời đề nghị có cuộc nói chuyện thẳng thắn với chính quyền Bắc Kinh. Mặc dù không có phản hồi ngay lập tức từ Bắc Kinh về bài phát biểu mới nhất của bà Thái, nhưng từ trước đến nay, Bắc Kinh đã từ chối giao thiệp với bà Thái vì kể từ khi nhậm chức, lãnh đạo hòn đảo đã quả quyết từ chối thừa nhận Đài Loan là một phần của Trung Quốc. Bà Thái luôn khẳng định rằng Đài Loan là một quốc gia độc lập và bà ấy sẽ không thỏa hiệp trong việc làm tổn hại đến chủ quyền hoặc tự do của mình.
Câu chuyện giữa Trung Quốc và Đài Loan đã nhận được nhiều sự quan tâm và lo ngại từ phía cộng đồng quốc tế, và nhiều nước trên trường thế giới đã bày tỏ tín hiệu tích cực ủng hộ hòn đảo. Trong ngày 8 tháng 10 vừa qua, hòn đảo đã đón tiếp những vị khách đặc biệt, bao gồm nhóm thượng nghị sĩ từ Pháp và cựu Thủ tướng Úc Tony Abbott. Qua đó, cựu Thủ tướng Abbott đã có bài phát biểu đáng chú ý tại Đài Bắc khi chỉ trích Bắc Kinh vì đã liên tục uy hiếp hòn đảo bằng loạt các cuộc phô diễn uy lực của phi đội vào vùng ADIZ. Thậm chí, ông Abbott còn tố cáo hàng loạt vấn đề khác liên quan đến Trung Quốc, từ nhân quyền cho đến cuộc chiến thuế quan Trung-Úc, và cảnh báo Trung Quốc sẽ sớm hứng đòn từ phía Úc. Ngay sau đó, Đại sứ quán Trung Quốc tại Úc đã tuyên bố rằng cựu Thủ tướng Úc Tony Abbott là một chính trị gia thất bại và đáng thương khi đã có màn trình diễn điên rồ thể hiện rõ sự đối đầu với Trung Quốc tại một hội nghị ở Đài Loan vừa qua. Đại sứ quán nói thêm trong một tuyên bố được công bố trên trang web của mình rằng những nhận xét như vậy sẽ chỉ làm mất uy tín của ông ấy. Quan hệ giữa Trung Quốc và Úc cũng đặc biệt căng thẳng trong năm qua. Năm ngoái, Úc đã kêu gọi một cuộc điều tra độc lập về đợt bùng phát coronavirus đầu tiên ở Trung Quốc. Ngay sau đó, Trung Quốc đã cấm nhập khẩu thịt bò từ 4 công ty lớn của Úc với lý do lo ngại về an toàn. Kể từ đó, Trung Quốc đã bổ sung 80% thuế đối với lúa mạch của Úc và áp đặt mức thuế từ 116% đến 218% đối với rượu nhập khẩu từ nước này. Úc sau đó đã kiện những đòn trả đũa thuế quan này lên Tổ chức Thương mại Thế giới WTO. Hôm 9 tháng 10, Trung Quốc cho biết trong các cuộc đàm phán giữa quan chức thương mại cấp cao với Mỹ, nước này đã gây sức ép để Washington loại bỏ thuế quan, điều mà Mỹ xem như một phép thử đối với cam kết song phương giữa các nền kinh tế lớn nhất thế giới. Cuộc đàm phán trực tuyến giữa đại diện thương mại Hoa Kỳ Katherine Tai và Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc diễn ra sau tuyên bố của bà Tai vào hôm 4 tháng 10 rằng bà sẽ tìm kiếm các cuộc đàm phán thẳng thắn và đảm bảo Trung Quốc tuân theo các cam kết của mình trong thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 do cựu Tổng thống Donald Trump đàm phán. Hãng thông tấn nhà nước Tân Hoa Xã của Trung Quốc cho biết, sau cuộc hội đàm diễn ra hôm 8 tháng 10, phía Trung Quốc đã đàm phán với Mỹ về việc hủy bỏ thuế quan và các biện pháp trừng phạt, đồng thời nêu rõ lập trường của mình đối với mô hình phát triển kinh tế và các chính sách công nghiệp của Trung Quốc. Một quan chức của Cơ quan Đại diện Thương mại Hoa Kỳ USTR cho biết, bà Tai dự định sẽ điện đàm với phía Bắc Kinh để kiểm tra liệu những khiếu nại của Hoa Kỳ về các hoạt động thương mại và trợ cấp của Trung Quốc có được giải quyết nhờ các cam kết song phương hay không. USTR cho biết trong một tuyên bố, Đại sứ Tai và Phó Thủ tướng Lưu đã xem xét việc thực hiện Hiệp định Kinh tế và Thương mại Hoa Kỳ-Trung Quốc và đồng thuận rằng hai bên sẽ tham vấn về một số vấn đề còn tồn tại. Tân Hoa Xã cho biết Bắc Kinh và Washington đã bày tỏ những quan ngại chính yếu và nhất trí giải quyết mọi khúc mắc của nhau thông qua tham vấn. Mỹ-Trung sẽ tiếp tục trao đổi các vấn đề trên cơ sở bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau, tạo điều kiện để quan hệ kinh tế và thương mại giữa hai nước phát triển lành mạnh, góp phần vào sự phục hồi của nền kinh tế thế giới. Trong một cuộc họp ngắn trước cuộc điện đàm, quan chức cấp cao của USTR tiết lộ, bà Tai sẽ nêu những đánh giá của Mỹ về cách Trung Quốc thực hiện thỏa thuận giai đoạn 1, bao gồm cả việc Bắc Kinh chưa đạt được cam kết mua thêm hàng hóa của Mỹ, cũng như các hoạt động kinh tế phi thị trường của Trung Quốc. Chúng tôi nhận ra rằng Bắc Kinh rõ ràng đang nỗ lực gấp đôi để khuếch trương các quy chế của nhà nước độc tài và không muốn giải quyết những quan ngại về cấu trúc thương mại của Mỹ. Do đó, Washington sẽ tập trung vào việc cải thiện khả năng cạnh tranh của mình, đa dạng hóa thị trường và tránh bị ảnh hưởng bởi những hướng đi đầy độc hại của Bắc Kinh, vị quan chức nói. Quan chức USTR cho biết, tương lai của quan hệ thương mại Mỹ-Trung Quốc sẽ phụ thuộc vào cách Bắc Kinh đáp lại lời kêu gọi của Washington như thế nào. Vị quốc gia châu Á từ chối thảo luận về các thỏa thuận có thể xảy ra, nhưng vị quan chức cho biết bà Tai không tìm kiếm các cuộc đàm phán giai đoạn 2. Khi được hỏi về những thiếu sót của Bắc Kinh trong thỏa thuận thương mại với Mỹ, Đại sứ Trung Quốc tại Hoa Kỳ Tần Cương nói rằng Bắc Kinh luôn giữ lời hứa trong quan hệ bang giao, luôn thực hiện các thỏa thuận một cách đều đặn và với thái độ chân thành, bất chấp những thách thức trong đại dịch. Đồng thời, ông chỉ trích việc Washington áp đặt nhiều rào cản và các lệnh hạn chế đối với công ty Trung Quốc hoạt động tại Hoa Kỳ. Thỏa thuận giai đoạn 1 vào tháng 1 giữa Mỹ và Trung Quốc được cho là đã xoa dịu cuộc chiến thuế quan kéo dài giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới. Trong đó, Trung Quốc cam kết thúc đẩy mua hàng hóa, năng lượng và dịch vụ nông nghiệp sản xuất của Hoa Kỳ với mức 200 tỷ đô la Mỹ trong vòng 2 năm. Cùng với việc tăng cường bảo vệ đối với bản quyền, nhãn hiệu và các hình thức sở hữu trí tuệ khác. Theo Reuters, chính quyền ông Trump đã từng dự định tổ chức cuộc đàm phán giai đoạn 2 để giải quyết các vấn đề gốc rễ hơn như việc Trung Quốc trợ cấp cho các doanh nghiệp nhà nước và hạn chế các chính sách công nghiệp chiến lược của nước này. Trong buổi họp báo hôm 9 tháng 10, phát ngôn viên chính trị của Taliban Suhail Shaheen cho biết Kabul sẽ không hợp tác với Washington trong việc đối phó với nhà nước Hồi giáo ISIS, tổ chức cực đoan đang ngày càng hoạt động mạnh mẽ ở Afghanistan và cũng là mối đe dọa cho nước Mỹ. Chúng tôi có thể chống lại nhà nước Hồi giáo một cách độc lập, ông Shaheen nhấn mạnh.
ISIS đã nhận trách nhiệm về một số vụ tấn công gần đây, bao gồm một vụ đánh bom liều chết hôm 8 tháng 10, khiến 46 người Hồi giáo dòng Shiite thiểu số thiệt mạng và hàng chục người bị thương khi họ cầu nguyện trong một nhà thờ Hồi giáo ở phía bắc thành phố Kunduz. Cuộc hội đàm ở Doha vừa qua là cuộc họp đầu tiên kể từ khi lực lượng Mỹ rút khỏi Afghanistan vào cuối tháng 8, chấm dứt sự hiện diện quân sự kéo dài 20 năm và đánh dấu việc Taliban lên nắm quyền. Mỹ đã nói rõ cuộc đàm phán không phải là bước dạo đầu để Washington công nhận tính hợp pháp của chính quyền mới Afghanistan. Hoa Kỳ vẫn cần theo dõi lực lượng Hồi giáo trong thời gian dài để quyết định công nhận hay không. Các cuộc hội đàm này diễn ra sau 2 ngày thảo luận đầy khó khăn giữa các quan chức Pakistan và Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman tại Islamabad, tập trung vào các vấn đề tại Afghanistan. Pakistan đã kêu gọi Mỹ kết nối với các nhà cầm quyền mới của quốc gia Nam Á và giải phóng hàng tỷ đô la tiền quỹ quốc tế của Afghanistan để ngăn chặn cuộc khủng hoảng kinh tế ở nước này. Pakistan cũng kêu gọi Taliban hòa nhập hơn với quốc tế và tôn trọng vấn đề nhân quyền, cũng như các nhóm dân tộc và tôn giáo thiểu số. Cuối ngày 9 tháng 10, hãng tin Al Jazeera có trụ sở tại Doha đưa tin các cuộc đàm phán đã bắt đầu. Bộ trưởng Ngoại giao Afghanistan Amir Khan Muttaqi cho biết Taliban đã yêu cầu Mỹ dỡ bỏ lệnh cấm đối với nguồn ngoại hối của Ngân hàng Trung ương Afghanistan. Phía Washington chưa tiết lộ thông tin gì về các cuộc đàm phán. Mới đây, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết các thiết bị quân sự của Mỹ bị bỏ lại ở Afghanistan mà không được vô hiệu hóa sẽ mang lại lợi ích cho các cường quốc khác, bao gồm cả Nga và Trung Quốc. Theo Sputnik News, tại cuộc biểu tình cứu nước Mỹ vào hôm 9 tháng 10, ông Trump nói, Nga và Trung Quốc đã nắm trong tay những mẫu máy bay trực thăng tuyệt vời của Mỹ. Washington có máy bay trực thăng Apache tối tân và các nước đó đang khám phá kỹ thuật, tái thiết kế những bộ phận của chúng. Họ đang bóc tách các thành phần, khai thác công nghệ và sẽ sớm tạo ra những loại khí tài tốt nhất với chi phí rẻ. Theo báo cáo trên Wall Street Journal, quân đội Mỹ đã phá hủy hoặc vô hiệu hóa gần 100 phương tiện chiến đấu và hàng chục máy bay trước khi rời Kabul vào tháng 8. Tuy nhiên, ông Trump nói rằng, trái với một số tuyên bố, các thiết bị còn lại ở Afghanistan không bị vô hiệu hóa. Số lượng lớn vũ khí và thiết bị của Mỹ hiện đang được bán trên thị trường chợ đen. Cựu Tổng thống còn cho rằng chỉ 3% trong tổng số những người được đưa ra khỏi Afghanistan trên các chuyến bay sơ tán của Hoa Kỳ đủ tiêu chuẩn để được đưa đến Mỹ. Chính quyền Tổng thống Joe Biden không biết ai đã lên những chuyến bay đó, ông chỉ trích. Vào tháng 9, cựu Tổng thống Mỹ cũng đã nói với đám đông những người ủng hộ ở Perry, Georgia rằng ông Biden đã tỏ rõ sự kém cỏi trong việc dàn xếp cuộc rút quân khỏi Afghanistan. Liên quan đến thỏa thuận hạt nhân Iran được ký vào năm 2015, JCPOA đã và đang bị đình trệ kéo dài. Ngoại trưởng Iran Hossein Amirabdollahian cuối tuần qua cho biết mối quan tâm chính của Iran trong bất kỳ cuộc đàm phán nào nhằm giải cứu thỏa thuận JCPOA 2015 sẽ đều xoay quanh chủ đề tìm cách dỡ bỏ các lệnh trừng phạt của Mỹ mà Iran cáo buộc là sự trừng phạt đơn phương. Được biết, kể từ khi giáo sĩ Hồi giáo Sayyid Ebrahim Raisi theo đường lối cứng rắn được bầu làm tổng thống Iran vào tháng 6, các cuộc đàm phán nhằm đưa Washington và Tehran trở lại tuân thủ hiệp ước hạt nhân năm 2015 đã bị hoãn lại. Phát biểu trong chuyến thăm tới Syria, Ngoại trưởng Amirabdollahian nhắc lại rằng Iran sẽ sớm quay trở lại các cuộc đàm phán hạt nhân với các cường quốc trên thế giới, bao gồm các cuộc đàm phán gián tiếp với Mỹ. Cựu Tổng thống Donald Trump đã rút Hoa Kỳ ra khỏi hiệp ước hạt nhân vào năm 2018 và áp dụng lại các biện pháp trừng phạt làm tê liệt nền kinh tế của Iran, khiến Tehran vi phạm một số hạn chế hạt nhân của hiệp định. Trong lúc đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken sẽ tổ chức một cuộc họp ba bên tại Bộ Ngoại giao vào thứ Tư tuần sau 13 tháng 10 với các ngoại trưởng của Israel và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất với chủ đề hội đàm có khả năng xoay quanh vấn đề hạt nhân ở Iran. Đây là cuộc họp đầu tiên được tổ chức kể từ khi Hiệp định Abraham được ký kết vào năm 2020. Các thỏa thuận bình thường hóa mà Israel đã ký với Bahrain và UAE cũng là bước quan trọng của chính quyền Biden nhằm củng cố hiệp ước giữa các nước, giúp các quốc gia Ả Rập bình thường hóa quan hệ với Israel sau nhiều thập kỷ thù hận. Tờ Axios dẫn lời các quan chức Israel cho biết, Ngoại trưởng Israel Yair Lapid và Ngoại trưởng UAE Abdullah bin Zayed đã khởi xướng cuộc họp này tại Washington. Theo Axios, một cuộc họp tương tự diễn ra bí mật vào năm 2009 khi đại sứ UAE tại Washington, Joseph Al-Ontaiba và người đồng cấp Israel Saleh Merodor đã cùng nhau liên hệ với chính quyền Obama để nêu lên những lo ngại của họ về Iran. Cuộc họp ba bên vào tuần tới sẽ được tổ chức công khai và ở cấp Bộ trưởng Ngoại giao. Các quan chức Israel nói rằng cuộc họp sẽ tập trung vào việc thúc đẩy hợp tác Mỹ, Israel, Tiểu vương quốc Ả Rập về một số vấn đề, trong đó có nỗ lực củng cố Hiệp định Abraham. Tuy nhiên, các quan chức Israel cho rằng cuộc gặp cũng sẽ là cơ hội để trình bày mối quan ngại của Israel và UAE về chương trình hạt nhân của Iran và hoạt động trong khu vực.
Họ sẽ thảo luận về những tiến bộ đạt được kể từ khi ký Hiệp định Abraham năm ngoái, các cơ hội hợp tác trong tương lai và các vấn đề song phương, bao gồm an ninh và ổn định khu vực, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết trong một tuyên bố. Bộ Ngoại giao Mỹ hôm thứ Bảy ngày 9 tháng 10 theo giờ địa phương đã lên án cuộc tấn công của phiến quân Houthi của Yemen nhằm vào sân bay King Abdullah của Saudi Arabia ở Jazan. Theo báo cáo, vụ tấn công đã khiến ít nhất 10 người bị thương. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ Ned Price cho biết trong một tweet rằng, chúng tôi lên án cuộc tấn công quá khích của lực lượng Houthi vào sân bay King Abdullah ở Jazan, Saudi Arabia, khiến cho 10 thường dân vô tội đã bị thương. Người phát ngôn của Liên minh Ả Rập, Chuẩn tướng Turki Al-Malki nói rằng cuộc tấn công nhằm vào sân bay King Abdullah ở Jazan đã được thực hiện vào tối thứ Sáu ngày 7 tháng 10 bởi một máy bay không người lái chứa đầy chất nổ làm bị thương 10 hành khách và công nhân. Hôm thứ Tư tuần trước, ngày 6 tháng 10, 4 nhân viên tại một sân bay khác của Saudi Arabia đã bị thương sau khi một vụ tấn công tương tự được thực hiện bởi máy bay không người lái của phiến quân Houthi. Về làn sóng người di cư từ Haiti với mong ước thực hiện giấc mơ Mỹ đang gây đau đầu nhiều quốc gia trong khu vực, Đại sứ Hoa Kỳ tại Mexico Ken Salazar vừa lên tiếng cho rằng một giải pháp cho làn sóng này phải được phối hợp bởi cả Hoa Kỳ và Mexico. Đó là một vấn đề rất quan trọng đối với cả hai quốc gia và cũng là một vấn đề quan trọng đối với cả khu vực Tây Bán Cầu, ông Salazar nói trong một cuộc họp báo. Bình luận của ông Salazar được đưa ra sau một ngày sau khi Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken gặp Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador. Trong chuyến thăm sau một thời gian hợp tác căng thẳng, chính quyền Biden ngày càng phụ thuộc vào nước láng giềng phía Nam để ngăn chặn tình trạng di cư không chỉ từ Trung Mỹ mà còn cả Haiti và Venezuela. Cảnh sát Guatemala cho biết, vào tối thứ Sáu ngày 8 tháng 10, 126 người di cư, đa số là người Haiti, đã bị bỏ rơi trong một chiếc xe kéo. Trong một thông tin đáng chú ý khác cũng liên quan đến vấn đề di cư, Bộ trưởng Nội vụ Pháp Gérald Darmanin hôm thứ Bảy ngày 9 tháng 10 đã kêu gọi khởi động các cuộc đàm phán về hiệp ước di cư giữa Liên minh châu Âu và Anh. Ông Darmanin cũng thúc giục chính phủ Anh giữ vững lời hứa tài trợ cho cuộc chiến chống lại những người nhập cư bất hợp pháp tụ tập ở bờ biển phía Bắc nước Pháp tìm cách đi vào Anh. Việc người di cư vượt qua eo biển Manche đến miền Nam nước Anh là một mồi lửa gây xích mích liên tục giữa Paris và London, đặc biệt là vấn đề chi phí phát sinh trong việc kiểm soát họ. Theo thống kê của lực lượng bảo vệ biển Pháp, tổng cộng 15.400 người đã cố gắng đi qua eo biển trong 8 tháng đầu năm này, tăng 50% so với con số của cả năm 2020. Chính phủ Anh vẫn chưa thực hiện được những gì đã hứa với chúng tôi, ông Darmanin nói. Chúng tôi kêu gọi người Anh giữ lời hứa cung cấp tài chính vì chúng tôi đang duy trì sự an ninh biên giới cho họ. Theo một thỏa thuận đạt được vào tháng 7, Anh đã đồng ý tài trợ cho an ninh biên giới ở Pháp với số tiền là 62,7 triệu euro, tương đương 73,8 triệu đô la. Theo báo cáo của các phương tiện truyền thông Anh, Bộ trưởng Nội vụ Anh Priti Patel vào tháng 9 đã đe dọa giữ lại số tiền viện trợ này do có số lượng kỷ lục người di cư đến từ Pháp. Trong 3 tháng qua, Pháp đã ngăn chặn 65% nỗ lực vượt biển của những người nhập cư bất hợp pháp, tăng từ con số 50% của trước đây. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!